đã đến với kênh tin tức Sao Việt. Hà Đăng rất hy vọng rằng quý vị và các bạn sẽ có những giây phút thật sự thư giãn và thoải mái cùng với chúng tôi. Và quý vị cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh và bật chuông thông báo để có thể cập nhật được những thông tin nóng hổi nhất hàng ngày quý vị nhé. Còn ngay bây giờ thì mời quý vị hãy cùng đến với những tin tức mới nhất trong ngày hôm nay. Đại diện Hồ Quang Hiếu chính thức lên tiếng về scandal, không biết mục đích cô gái này là gì. Những thông tin liên quan tới scandal của Hồ Quang Hiếu vẫn đang là tâm điểm của dư luận. Mới đây trên mạng xã hội bất ngờ xuất hiện một bài viết khá dài của một cô gái trẻ có liên quan đến nam ca sĩ Hồ Quang Hiếu. Theo đó, cô gái này cho biết Hồ Quang Hiếu lợi dụng lúc cô không tỉnh táo để phát sinh quan hệ tình dục. Trong bài đăng này, cô gái cho hay ban đầu cô định bỏ qua tất cả, nghĩ là sự cố. Tuy nhiên sau đó phát hiện mình bị gài bẫy và không nhận được bất kỳ lời xin lỗi nào, nên vì quá bức xúc quyết định công khai tất cả. Ngay sau khi vụ việc lùm xùm trên mạng xã hội, chúng tôi nhanh chóng liên hệ với đại diện của Hồ Quang Hiếu. Trả lời truyền thông, đại diện Hồ Quang Hiếu cho biết, chúng tôi không có ý kiến gì về câu chuyện này vì đến thời điểm này vẫn không rõ mục đích của cô gái kia cũng như câu chuyện này là gì. Chúng tôi không biết cô gái ấy là ai nên không thể nào liên hệ để làm rõ. Vấn đề này là một scandal, chúng tôi không đưa ra bất kỳ báo cáo chí nào bởi nó là chuyện không đúng. Một người nghệ sĩ nổi tiếng luôn phải nhận rất nhiều những điều tiếng không hay từ những chuyện mình không biết. Chúng tôi cũng đưa ra giải pháp là không quan tâm để không bị cuốn vào vòng xoay đó. Hiện tại chúng tôi không rõ mục đích của vòng xoay đó là gì, hướng tới mình như thế nào nên tốt nhất là chúng tôi không dính vào. Khi được hỏi về việc có biện pháp gì ngăn chặn những tin đồn thì đại diện Hồ Quang Hiếu cho biết, một khi scandal người ta muốn hại mình thì làm sao mình ngăn cản được. Khi nào mà người ta có những hành động khác thì mình tính sau, bây giờ tới thì mình sẽ có động thái. Hồ Quang Hiếu bị hot girl bóc phốt xem thường phụ nữ, sử dụng chất cấm bay lắc với nhiều hot girl. Hồ Quang Hiếu bị hot girl tố trên mạng xã hội với nội dung lừa tình, không chịu trách nhiệm sau cuộc vui. Mới đây, cộng đồng mạng được một fan xôn xao khi nam ca sĩ Hồ Quang Hiếu bất ngờ vướng ồn ào với hot girl trẻ tuổi. Cụ thể, tài khoản Facebook Thụy Xuyên đã tố Hồ Quang Hiếu dụ dỗ nhiều cô gái trẻ đi bar club và sử dụng chất cấm, sau đó về khách sạn dàn dựng hiện trường để Hồ Quang Hiếu cướp mất đời con gái. Tuy nhiên, điều khiến cô gái này tức giận chính là thái độ của nam ca sĩ. Cô cho biết anh đã phủi bỏ trách nhiệm và coi thường phụ nữ vì không nhận được lời xin lỗi từ phía giọng ca Con Bướm Xuân, nên Facebook Thụy Xuyên đã quyết định công khai sự thật lên Facebook, đồng thời kèm nhiều tin nhắn chính chủ của nam ca sĩ nổi tiếng. Mình nói ra vì mình bất bình, không chịu được chứ không phải mình tức giận vì những mất mát của mình, vì mình nói thật, mình không thèm quan trọng cái vấn đề đó. Và mình dám chắc không chỉ mỗi mình từng bị như vậy, mình biết là ai cũng có những tính tốt và những tính xấu. Và mình không nói Hồ Quang Hiếu là người xấu, có thể có những mặt tốt rất tốt, nhưng cái điều xấu này là nó quá xấu, hoặc do mình quá nhạy cảm nên mình thấy nó đạt mức kinh khủng. Chứ mà hồi đó nhả ra cho mình một câu xin lỗi thì hay sao đó, thì chắc mình sẽ cho qua luôn chứ không đấu tranh tư tưởng hoài như thế này. Trích trong bức tâm thư của cô gái tố Hồ Quang Hiếu. Những nội dung tin nhắn Hồ Quang Hiếu rủ rê nhiều cô gái trẻ sử dụng chất kích thích và bay lắc. Cô gái trẻ cảm thấy bị tổn thương khi những chuyện xảy ra với mình là dàn xếp có tính toán của Hồ Quang Hiếu, chứ không phải là sự cố. Dù rất nhiều bằng chứng đưa ra nhưng đến thời điểm hiện tại, việc ai đúng ai sai vẫn chưa thể xác định. Riêng phía Hồ Quang Hiếu, anh vẫn giữ im lặng và chưa có phát ngôn gì thêm. Qua sự việc này, nhiều người bày tỏ sự ngạc nhiên khi từ trước đến nay ấn tượng với nam ca sĩ là một chàng trai hiền lành, kính tiếng và hoạt động nghệ thuật nghiêm túc. Sau chuyện tình cảm đẹp với ca sĩ Bảo Anh, đến nay chủ nhân bản hit Không Cảm Xúc vẫn chưa công khai mối quan hệ mới nào.